địa trời lạnh, chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng, yêu đậm sâu, có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu, tính toán trong đầu, nhật quyết đâu em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lăng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Giang nhét sắp sinh, không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lăm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đêm về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Sợ mất nhau, xin hãy tựa vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau.
thăng trầm môi tôi, chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Mày quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi quê hương ta, ôi quê hương tuyệt vời.
quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Cao xe duyên cho mình rồi em ơi, hương hoa muôn sắc xinh tươi, đám cưới đôi mình linh đình, ông tơ bà nguyệt đã kết duyên. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh én tung bay nô đồ vui mùa lượn quanh. Mùa đông lạnh qua rồi nà, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, còn chờ chi hỡi người ơi, ta cưới liền đi. Lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng, cầu chầu anh cũng đã mang qua, cầu mong hai bên ta thuận hòa. Và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta, sang năm cô tế sinh ra ba má ta vui mừng hát ca. 1 2 3 yo yo yo, Tết năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà, ra mắt ba mẹ rồi cùng ngồi vui ca, miếng nước tí trà thế làm nên tình xuôi giá. Em còn ngày chi nữa, không có biết à, đưa tay anh nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ, sống mà không cần nghĩ tới những chuyện ngu ngơ. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh én tung bay nô đồ vui mùa lượn quanh. Mùa đông lạnh qua rồi nà, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, còn chờ chi hỡi người ơi, ta cưới liền đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng, cầu chầu anh cũng đã mang qua, cầu mong hai bên ta thuận hòa. Và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta, sang năm cô tế sinh ra ba má ta vui mừng hát ca.
hôm nay đây, gia đình của ông Nguyễn Văn Chí và bà Võ Ngọc Hiền đã sau một thời gian đã đôi tân hôn, đó là chú rể Nguyễn Võ Anh Duy và bên nữ là Võ Thị Tuyết Trâm. Sau thời gian tìm hiểu, đôi nam nữ này đã thực sự trong lòng đã phát xuất một tình yêu, và họ không thể nào sống riêng với nhau mà họ đến với nhau qua cuộc hôn nhân. Và với sự đồng ý của gia đình hai bên cũng như về phía thủ tục tôn giáo thì chúng tôi cũng đã xin phép, đã được chuẩn về hôn nhân khác đạo. Và hôm nay đây, với đủ điều kiện về mặt pháp lý, luân lý và giáo lý, thì gia đình của ông Võ Nguyễn Văn Chí và bà Võ Ngọc Hiền chính thức tổ chức lễ tân hôn cho con trai của mình, đó là Nguyễn Võ Anh Duy, sánh duyên cùng Võ Thị Tuyết Trâm. Đó là lý do của buổi lễ hôm nay, chúng ta cho tràng pháo tay. Gia đình của hai bên, đó là ông Nguyễn Văn Chí và bà Võ Ngọc Hiền, đó là thân phụ và thân mẫu của chú rể. Xin mời ông bà đứng lên. Và chúng tôi xin giới thiệu bà Bùi Thị Tuyết Hương, đó là thân mẫu của cô dâu. Chúng ta cho một tràng pháo tay chúc mừng gia đình hai bên. Hiện diện trong buổi lễ hôm nay có đại diện quý vị trong bà con thân tộc của họ và gái đến từ thành phố Quy Nhơn. Xin quý vị đứng lên, chúng ta cho tràng pháo tay chúc mừng. Về phía thân tộc, xin mời quý vị ngồi. Rồi về phía thân tộc của nhà trai, chúng tôi có những vị đại diện đang hiện diện nơi đây. Xin quý vị đứng lên để rồi chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng. Đứng lên. Rồi xin mời thân tọa. Thưa kính thưa lãnh tộc hai họ, kính thưa họ đàn trai, tôi cũng có đôi lời, tôi là ông chú đại diện, chú sao đại diện cho đàn gái đã có đôi lời phát biểu là hôm nay đã đúng giờ lành. Tôi xin trước xin phép là họ đàn gái tôi đưa dâu rồi cùng lại cùng những mâm quả như sau. Đầu tiên cặp trà cặp rượu, rồi sau quả táo cùng quả cam, cùng lại quả trái cây đủ loại, rồi quả bách phu thơ, cùng sau đó là quả bánh kem đỡ hai cháu tưởng nhớ đến cái ngày hạnh phúc hôm nay. Chúng tôi xin thay lời cho họ nhà trai xin nói lên lời cảm ơn của họ nhà gái đã đến đây cùng các lễ vật để rồi góp vui cũng như cái lễ cho phần long trọng trong cái ngày lễ tân hôn hôm nay. Chúng tôi một lần nữa xin nói lên lòng biết ơn, chúng tôi xin cầu cho tràng pháo tay nói lên lòng biết ơn. Thì giờ đây xin mọi người cùng nhau để rồi chúng ta đứng lên hiệp ý cùng đôi tân hôn để thờ phượng Thiên Chúa và xin Ngài chúc lành cho đôi bạn trẻ này, họ sống với nhau được trọn đời với nhau, yêu thương nhau và được xây đắp một gia đình hạnh phúc. Chúa ba lại rồi. Cảm ơn con. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần người thương thâm thiết hồng con, ban xuống cho con hồng ân Thiên Chúa, trao dồi cho đáng ngồi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba đôi nghe lời con thiết tha, tình thương bên ngắm vô con ngày đêm, nhưng thân xác lòng tràn đầy hương tiên. Lạy Thiên Chúa ba ngôi, chính Ngài là cội nguồn của tình yêu,
chính Ngài đã tác hợp cho đôi bạn trẻ này, đó là Nguyễn Võ Anh Duy cùng Võ Thị Tuyết Tâm nên duyên vợ chồng. Chúng con thật sự thán phục Ngài bởi vì hai em này có những cái khiếm khuyết, nhưng không biết Chúa cách nào đó Chúa đã tác hợp cho hai em này trở thành vợ chồng một cách kỳ diệu. Con tin rằng đây là sự tác hợp của Thiên Chúa. Vâng lại Chúa, hôm nay đây là ngày vui trọng đại của hai cháu. Chúng con nguyện xin Chúa tiếp tục hướng dẫn, gìn giữ, ban ơn cho hai cháu này thực sự có một đời sống hạnh phúc và có những đứa con sau này ngoan ngoãn và đầy đủ, không bị khiếm khuyết. Và xin Chúa cũng chúc lành cho gia đình hai bên xuôi gia luôn thuận thảo, yêu thương nhau và cùng nhau vun đắp cho mối tình của đôi bạn trẻ này. Lạy Chúa, Chúa đã cho chúng con có ông bà tổ tiên. Nhờ có ông bà tổ tiên mà chúng con có mặt trên đời ngày hôm nay. Trong ngày kỷ sự trọng đại hôm nay, chúng con cũng không thể quên công ơn của ông bà tổ tiên đã dạy dỗ giáo dục cho chúng con nên người. Giờ đây ông bà tổ tiên đã ở bên Chúa. Chúng con cũng xin ông bà tổ tiên cũng cầu nguyện cùng Chúa cho đôi bạn trẻ này cũng như cho gia đình hai bên được vun đắp cho tình nghĩa xuôi gia cũng như cho hai cháu một đời sống hạnh phúc. Chúng con được một phút để tưởng nhớ và cầu nguyện cho ông bà tổ tiên. Xin ông bà tổ tiên cũng phù hộ cho đôi bạn trẻ này. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Xin kính mời quý vị quan khách an tọa. Xin giới thiệu đây là bà ngoại của chú rể. Và ngày vui hôm nay đây, ngoại sau khi uống ly rượu của con cháu dân cũng có một chút quà để gửi cho cháu. Chúng ta cho làm hóp tay. Và ly rượu tiếp theo xin kính mời đến cha mẹ. Dạ ba mẹ có lời gì chúc mừng hả con, xin ba mẹ nói lên. Nói đi, ba cũng biết nói thì sao để cho cháu hiểu. Mình nói vậy được rồi, mình nói vậy được rồi. Ba thì hai con thì đã có nghe được, thành ra ba cũng không biết nói sao. Thì ba luôn luôn lúc nào cũng muốn hai con hạnh phúc. Ba chỉ muốn vậy thôi, chứ không muốn hai con là gì khác nha. Muốn hai con cuộc sống hạnh phúc, yêu thương nhau, thông cảm cho nhau. Để có sự hài hòa của hai bên thì chắc xin phép là cho đôi trẻ cũng góp một ly rượu để kính những người đại diện của họ nhà gái. Rồi tiếp theo xin mời vậy. Chú gót vô hay mời con. Yeah. Chú cũng đại diện chúc cha cháu nhiều sức khỏe, trọn đời hạnh phúc. Hỏi còn trong đó còn ai trong gia đình nữa không? Đây trong gia đình thì chắc đại diện là đại diện ha. Đại diện thôi, đại diện. Con thưa Chúa, tạo hai cháu xích lại gần nhau, đó là một niềm thiêng liêng vô hạn. Được sự hạ đạm của hai gia đình họ hàng nam và nữ. Hôm nay ngày trọng đại hạnh phúc cháu đã tròn đời viên mãn. Xin mà khả gái là người ba, mình xin giới thiệu là đây là bà chị mẹ của cháu Tâm, đây là chú ruột của cháu Tâm và thím của cháu Tâm. Tôi là dượng ba của Tâm, đây là dì ba của cháu Tâm, đây là anh em của cháu Tâm, và đây là anh hai của cháu Tâm và chị hai của Tâm.
và anh ba tôi tâm và chị ba tôi tâm. Nói chung là có con mợ nhưng mà con mợ bận công việc lỡ không có mặt được. Vậy là được sự cho phép của đại diện của nhà gái, chúng tôi xin chỉ tiếp tục để rồi kính rượu cho quý bà con thân tộc lớn tuổi trong họ nhà trai thôi. Ai phục vụ chim chim nhận cho nó có phúc sức tại chúng cung quá nhiều quá nghe chú cung người đó thì nếu có phụng rồi thì mình chỉ dẫn với cháu đi hỏi thôi. Nó tập hai họ, thưa họ đàn trai nói ngày xưa bày nay mình theo, nói chung bây giờ là vừa rồi tôi họ đàn gái tình lỡ đã xong, xin đại diện đàn trai nhận ly rượu đã nhận lỡ rồi, cũng mời hết tất cả hai họ cùng nâng ly chúc mừng hạnh phúc cho cháu. Xin gia nâng lên. Rồi, 1, 2, 3, chúc mừng. Đó tiếp theo là cái phần cháu ra đi cái chồng. Mẹ cô dâu cùng anh chị có món quà để gửi cho cháu. Kính thưa quý vị quan khách hai họ, mẹ của cô dâu cũng có tặng quà để cho hai con. Cũng xin phép họ đàn trai, trước nó bà ngoại với anh xui chị xui với hai chị hai với anh ba chị ba, mà chị anh ba không có ở đây thì con nó ra cái chồng thì mẹ không có gì của hậu môn cho con hai cây. Hai ba tươi đẹp tươi nè, rồi hôn gái luôn nè. Ok rồi à. Rồi tiếp tục dạ thưa bà ngoại của em Di và thưa họ nhà trai của em Di và cùng họ nhà gái bên của bé Trâm, con là đại anh hai chị hai của bé Trâm, cũng không có gì hết, xin tặng cho hai em một cây vàng để làm quà. Cái đó là không có gì hết, có gì hết nữa là phải dạ cây. Chúng ta cho là không tan. Vợ chồng cháu là anh ba chị ba của Trâm. Rất là vui mừng cho hai em nó hôm nay được thành hôn và sống trọn đời sau này. Vợ chồng cháu không mong gì hơn mà trừ khi hai em nó sống chung với nhau thì có sự nghe lời của anh chị hướng dẫn bên đó. Thì tụi cháu rất là vui là nếu mà hai em nó gọi là thương yêu nhau là coi như là tụi cháu vui lắm rồi. Thì đám cưới vợ chồng cháu không có gì hơn, tặng cho em nó bao nhiêu dạ 2000. Không kịp chuẩn bị cái phong bì sáng nay cũng luôn quá. Không sao. Không sao, không sao. Thôi anh ba đại diện rồi. Rồi đỡ tiếp tục chị cùng anh luôn. Đây là con viên chào tất. Chị Tư với anh Năm. Chị Tư với anh Năm. Con là chị Tư của em Trâm. Đám cưới của em không có món quà đàn trai em. Tiếp tục anh chúng ta cho là hót tay. Rồi 2, 3, 4 lên nè nha, tắm tới nè.
Anh Năm phát biểu đi Năm. Kính thưa quan viên hay họ, con là anh Năm của dâu. Nay em con đi lấy chồng, con có gì hơn. Chúc hai em trăm năm hạnh phúc viên mãn, đầu bạc răng long. Con có một món quà nhỏ tặng tới hai em. Đó là một lượng vàng. Rồi dưới đó nhà em nghe nè. Rồi 2, 3, 8 nữa nè. Nhà họ đàn trai là thủ tục họ đàn gái đi xong bây giờ tới chọn công việc của họ đàn trai. Đến ông bà cô bác trong họ nhà trai thì tiếp theo thì bà ngoại đã rồi cha mẹ rồi thì tiếp theo kính mời cho đôi tân hôn đi đến để kính lễ cho cô chú dì dượng anh chị. Kính cho điểm kia. Thôi vậy thôi, đứng dậy đứng yên đi. Kính thưa quan viên hai họ, để tìm được hạnh phúc thì rất là khó. Mà những người bình thường như chúng ta tìm được cũng đã rất khó rồi. Mà các em ở trong tình trạng là có một chút khiếm khuyết, nhưng mà các em đã tìm được nhau. Thì điều này là gia đình hai bên hết sức vui mừng. Vui mừng hơn rất nhiều so với tất cả những bé khác ở trong gia đình. Mầu cầu mong cho hai em luôn trăm năm hạnh phúc và sống đời hạnh phúc cùng nhau. Không có gì nhiều, chỉ có một chút quà thì xin gửi đến cho hai em nhé. Còn hai cái phát biểu anh. Nói lớn hơn cho micro. Đây là chị thứ ba của em, còn đây là chị dâu thứ ba, bên nội bên ngoại. Đám cưới của anh Di và Tiết Trâm, mợ ba không có gì gửi cho hai cháu cái này. Thứ ba thì cũng có gì cũng có giúp trà gửi ra hai cháu, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Đây là xin giới thiệu, đây là chị hai của tôi, nãy là chị ba, này là chị hai, đây là chị năm. Hôm nay cái ngày vui của hai cháu thì cô hai cũng xin chúc cho hai cháu sống thật là hạnh phúc, rồi trăm năm đầu bạc nè, luôn luôn lúc nào cũng yêu thương nhau, luôn luôn lúc nào cũng có sát cánh bên nhau hết, vui cũng vậy, buồn cũng vậy. Cô hai cũng có chút quà gửi cho tụi con. Đây là em kế bà xã, em thứ năm kế bà xã, còn đây là em gái út của em. Chào dì, chào cô. Trăm năm hạnh phúc. Con chúc quà cho con nha. Rồi, con trăm năm hạnh phúc. Đứng sát đây chị Bình, đứng sát đây chị Bình, đứng sát đây chị Bình. Vô hai, có cặp thì Dương Bảy với dì Bảy vô đi. Không có chuẩn bị kịp. Trong gia đình của ông mình chút xíu. Rồi có cái này hơi sơ xuất, cái là có hai ông cậu dưới quê lên mà nãy giờ mình cá lỗ, xin cá lỗ nha. Đây là ông cậu sáu, em thứ sáu của má. Đây là ông cậu tám, em thứ tám của má. Xin cáo lỗi với hai ông cậu bởi vì tặng quà cho cháu đi. Cũng sơ sức là bởi vì ông cổng của mày kia cũng nói chung ra thì cái này cũng có mợ ba thai đó hen, cũng có gửi bởi vì bà cũng bệnh đi không được. Rồi cái này của ông cậu hen thì thôi hôm nay thì cũng không có gì, cũng tặng cho hai cháu món quà nhỏ nhỏ vậy. Đây là anh trai thứ sáu kế em, đây em trai kế em thứ tám. Rồi chú tám phát biểu, bác sáu phát biểu. Bác sáu phát biểu đi.
Sao? Nói đi, nói đi. À, đến Tám nói đi, đi chú Tám nói đi. Đây là em trai thứ 10. Đây là dượng em ghế kế Úc, kế của cô nãy nữa. Rồi phát biểu đi chú Tám là dượng Úc. Rồi vậy đi. Rồi dặn lên kính trên đó nè, dặn đây nè, 2, 3, 4 lên nè nha, với Duyên Tấm đó nè. Rồi. Đây là chú Cường, này là em bạn gì gột. Em bạn gì gột với em. Còn đây là bạn thân từ nhỏ. Thân từ nhỏ. Từ nhỏ. Thân cả hai vợ chồng luôn. Từ nhỏ. Từ nhỏ. Vậy là quá thân. Tôi cũng có chút ít cho bà gửi cho hai cháu nha. Rồi, nhắc lại em xin cảm ơn nha. Rồi, có rượu không? Dạ, dạ. Vô, vô luôn. Này là cháu Khôi, này con của chị Hai, cái chị Ngọc Vì ạ. À, đây là cháu Nhật, con chị Năm ngồi kế chị Hai. Rồi, này con của em gái Úc Thảo, ngồi ở kia thấy cô mặc áo dài xanh xanh. Này con của chú Mười. À, rồi, cũng mừng cho... Đây là nhà em, hả tôi cười đi cơ nè, 2, 3, Duyên nè, nhà em tắm nữa nè, 2, 3, rồi. Vậy là xong rồi. À, kính thưa quý quan khách và quan viên hai họ, cái phần nghi lễ tân hôn tại gia đến đây đã xong. Ở trong quá trình thi hành lễ có điều chi thiếu sót thì xin quý vị cũng thông cảm bỏ qua. Và tiếp theo sau này tôi cũng xin theo lời cho nhà trai xin mời quý vị dùng một bữa tiệc thân mật với chúng tôi. Xin trân trọng kính mời. Duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh chẳng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cánh duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Trong nhà
nhung nhớ đó là còn nghèo như anh trăng da mộng mà đều mong theo chỉ có trong lòng tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăm già thơ. Lòng mê ngọt gái miền Tây, áo bà ba người thay giang duyên đầy. Mất vào năm người ta có chuyện tay, tù nhiều kiếp mới có thể lấy vợ miền Tây. Đêm quan thấy tụi mình trao bôi, trao nhau qua thấm rượu nồng giao bôi. Sắp tới lúc thăng hoa bỗng nhiên em đổ rồi. Một là em cưới anh, còn không anh sẽ canh. Nhà nhà trai gương dâu anh sẽ câu. Làm em sai tứa đưa, làm em ngủ tới trưa để đàn trai. Còn con sáu chưa tám bên nhà, sinh trong gia đình nhà cửa nhung nhớ có là còn nghèo như anh trăng da mộng mà đều bông theo chỉ bao trong lòng tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng già thơ. Lòng qua đang quen ngước mình từng nhớ nốt như quý trở nên màu biệt ly. Công anh chăm nghe đã lâu nay hóa trâu ai cài. Đừng về ngày mai không còn bóng hình ai. Cả làng gái cũng biết em là con con sáu chưa tám bên nhà. Sinh trong gia đình nhà cửa nhung nhớ nó là còn nghèo như anh trăng da mộng mà đều bông theo chỉ có trong lòng tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng già thơ. So nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. From now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. So beautiful in white.
future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. Chưa vang thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần.
trao cho nhau ngọn môi hôn là vòng tay yêu thương mong mãi không rời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
rồi biết không. Sao em không lại cho thêm bạn thương.
cùng chung vui chúc phúc những điều tốt đẹp đến cho đôi yêu thương. Đại gia đình của chúng tôi xin phép gửi đến tất cả quý vị một lễ cúi đầu, xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Ông cha lành cao hơn non thái, nghĩa mẹ hiền xưa tàu điện khơi, dù cho dân cả một đời cũng không trả hết ân nghĩa sinh ta. Những thức đầu tiên xin phép mời cô dâu chú rể dâng rượu hiến cho cha mẹ và dâng rượu lễ cho ông chị. Kính thưa quý vị khách quý cùng tất cả bạn bè thân hữu tầm xa thân mến, lời đầu tiên cho phép tôi xin được đại diện cho hai gia đình gửi đến quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày ăn Tết của hai con chúng tôi là chú rể anh Duy và cô dâu Tuyết Trâm, và đây cũng là niềm vinh hạnh của hai gia đình chúng tôi. Chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp quý vị trong buổi tiệc cưới hôm nay. Gia đình chúng tôi rất chân thành cảm ơn quý vị đã ít thời gian đến đây để chung vui với gia đình và cùng chúc mừng cho đôi trẻ. Một lần nữa gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Cuối cùng kính chúc quý vị một buổi tiệc thật công miệng, và trong tiệc cưới hôm nay có gì sơ suất mong quý vị thông cảm bỏ qua cho. Cảm ơn phần phát biểu chân thành của ba chú rể. Còn ngay bây giờ tôi xin phép trân trọng mời hai bên gia đình trở về bàn tiệc để cùng đón tiếp khách. Cô dâu và chú rể sẽ nắm tay sân khấu để thực hiện những kỳ thức tiếp theo. Trân trọng kính mời mời. Xin chào mời anh chị. Xin mời đôi yêu thương bước qua hát bánh khắp bánh nhảy thật vui. Rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Kính thưa tất cả quý vị, mình xin trân trọng mời quý vị hãy cùng anh Duy lên để giúp cho con dâu và chú rể trong rượu cao hương chân tâm tình viên mãn và đồng nghiệp phu thê. Mời tất cả quý vị chuẩn bị cùng anh Duy lên để chúc phúc cho đôi yêu thương ạ. Chuẩn bị xong chưa ạ? Thank you.
a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash. We can blow shots of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. Cause it's a beautiful night. Yeah.
sau này đã ai bằng ai. Đường quê quanh con xanh ngát kéo nhanh tàu mò, cho về làm dâu chứ đâu cần gì để má giàu to. Ba má anh đã kêu an bay cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đã tao xin rước dâu đi về quê. Hôm nay xuống trời, anh hôm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trâu cá quan rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô ra muốn. Thâm thì nghe xe mặn nồng yêu thương lắm hơn mong. Vì thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau như ta hồng lại nói tình đôi.
bằng năm. Bên nhau
dù có ở nhà lá, yêu thiên nhất mình lại sức gần nhau. Thùng gia cho ta gần nhau, bao đức giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bói phán giờ lạnh đến rồi sống luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn, anh rất thương em ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nước ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều em. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nước ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều em. Trưởng ra anh thân nhất lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất làm vô miền Tây không có như còn phải dễ. Chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ, ba con lỗi sớm hầu bao em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới.